là cái là ngon nhất thôi. không mà sao chị Em nếm đồ. hết khi để dùng này. Cái giữa là WAGYU này. Cái này là WAGYU đúng không? I have a three cut burger. Cái này là gì? Đây WAGYU này. WAGYU. It's a WAGYU. WAGYU beef. Cái này. Cái này là mít. Cái nó bên đó là local. Cái này là local hả? Cái này là local. Cái đó là cái này là local đó. Do tôi theo cái gì á? á? Bây giờ là cái nào là WAGYU? Local là cái mè. Cái local là cái mè. Rồi cái bên đây là WAGYU, còn cái kia là mít. It's a local beef. It's a WAGYU beef. And the mix. And the mix is the local and the WAGYU. Try the WAGYU. Cái từ 온도 메뉴 is 와규, we use 와규. yes. 또 메뉴. In the mix. Only okay, I take my home. For dinner. I take my home for dinner. Tắt đi. Quán này đi. Cái gì? Cái nói Má còn nhất món ăn mày. This, hello. This one is local beef. cái này là ở chỗ này local lắm. It's a local beef. Like chewing gum. You know chewing gum? Stock meat. Chewing gum. Very strong. Ah, yes. Dài quá. Yeah. 이거 또 스낵 오다니? chewing gum. Nè, người của mình cắt ra chứ. Cắt ra người miếng. Cái này WAGYU anh Bình. WAGYU là cái này này. Cái này là WAGYU. Lấy bò thôi, đừng có lấy bánh. Cắt ra người miếng thôi, chắc. Anh Bình cắt này chụp đứt đôi. Cái burger mở ra nhìn nó đẹp. 고기는 와규 Ăn ngoài thôi. 아니 메뉴에 와규. Thế là tôm sóc tỏi đấy hả? Xì dầu thì chấm với cả đường. Rồi bấm. Xong cái xí về lại không? Không, bấm xong rồi cái số của ấy lắm. Xong rồi vô me với me. Xong của chị ba vừa lấy. Nhớ lên cho mình. Cái bò lại đó. Đi. Lấy màu. You need có vừng không? Đây không phải người quan trọng Tết nên anh đừng giáo giết. Đi cái giấy bảo toàn Anh xóa lo.
rồi cái video hơi nhạt hơi dở rồi. Like